Tao, hôm nay trời mưa con ở nhà nhá, đừng có theo mẹ đi nữa nhá. Nhớ không? Ê, vừa nói đến là khóc rồi, chỉ có thích khóc rồi cả ngày vậy khóc, không tin con ra xem có đúng trời mưa không? Đấy, con nhìn xem có đúng trời mưa không? À, mưa đúng không? Ngoan nhá, ở nhà nhá, đừng theo mẹ đi, bẩn lắm. Nhá, mẹ đi tí mẹ về. Ừ, bảo ngoan đúng không? Ừ. Hả? Lại con lại xách cái gì ra ấy? Hả? Hả? Giày hả? Xin mẹ đi giày cho con để đi hả? Đi giày là đi ra ngoài được hả? Ôi, được rồi rồi. Rồi, thế này mẹ đi giày cho con nhá. Ui.